class. Now let's review the lesson together. Now, part 1, let's review. Look at picture number 1. There is a bed next to the bookshelf. Yeah, there is a bed next to the bookshelf. Look at picture number 2. There is a bookshelf behind the bed. Look at picture number 3. There is a sofa. There is a sofa in front of the table. There is a sofa in front of the table. Good. Next one. Look at picture number 4. There is a sofa behind the table. There is a sofa behind the table. Look at picture number 5. There is a clock. There is a clock next to the computer. There is a clock next to the computer. Look at picture number 6. There is a computer in front of the clock. There is a computer in front of the clock. Look at picture number 7. There is a clock. Yeah, there is a clock in front of the box. There is a clock in front of the box. Look at picture number 8. There is an apple on the table. Good. There is an apple on the table. Look at picture number 9. There is an orange in the basket. There is an orange in the basket. Look at number 10. There is a dog under the table. There is a dog under the table. Okay. Now let's review my house, okay? Now, let's read together first to remember. Now, look, this is my house. Look, this is my house. Nhìn này, đây là nhà của tớ đấy. There are 6 rooms in my house. There are 6 rooms in my house. Có 6 phòng trong nhà của tớ. There are 2 bedrooms. There are 2 bedrooms. A bathroom, a kitchen, a living room, and a dining room. Yes. Có 2 phòng ngủ, một phòng tắm, một phòng bếp, một phòng khách và một phòng ăn. Okay? There are 2 bedrooms, a bathrooms, a kitchen, a living room, and a dining room. Good. Okay, bây giờ mình sẽ cùng miêu tả phòng khách nha. Now, number 1. Look, this is the living room in my house. Look, this is a living room in my house. Nhìn này, đây là phòng khách trong nhà của tớ đấy. In the living room. In the living room. Ở trong phòng khách. There is a clock on the wall. On the wall. Tức là có một cái đồng hồ ở trên tường. There is a clock on the wall. On the wall. Okay? There is a TV on the cupboard. Cupboard là cái tủ đựng đồ nha các bạn ơi. On the cupboard. There is a TV on the cupboard. There is 2 sofas. 1 and 2, okay? There are 2 sofas on the floor. Có 2 cái ghế sofa ở trên sàn nhà. Hoặc là các bạn có thể nói trong phòng khách. There are 2 sofas on the floor là sàn nhà nhé. Trên sàn nhà. On the floor. There are 2 pillows là có 2 cái gối ôm. There are 2 pillows on the sofas. On the sofas. Có 2 cái gối ôm ở trên ghế sofa. There are
There are two pictures on the wall. There are two pictures on the wall. Có hai bức tranh ở trên tường. I usually watch TV in the living room. Mình nói một hoạt động của mình thường làm ở phòng khách. Okay? I usually watch TV in the living room. Okay? Next one, class. The living room. The bedroom, sorry. Đây là phòng ngủ nhé. Okay, class. Now, look. This is my bedroom. Nhìn này, đây là phòng ngủ của tớ đấy. Look, this is my bedroom. In the bedroom, trong phòng ngủ, there is a dog. Chỗ này teacher thiếu nha. There is a dog next to the bed. Có một chú chó ở cạnh giường. There is a dog next to the bed. There is a school bag under the table. Có một chiếc cặp sách ở dưới bàn. There is a school bag under the table. There are many books on the tables. Có rất nhiều sách ở trên bàn. There are many books on the tables. There is a computer. There is a computer behind the cat. Có một cái máy tính ở sau chú mèo. There is a chair near the table. Có một cái ghế ở cạnh cái bàn. There is a chair near the table. There is a clock between the pictures. Tức là có một cái đồng hồ ở giữa những bức tranh. There is a clock between the pictures. Và mình tiếp tục kể một hoạt động. Teacher quên chưa thay. Và cuối cùng mình sẽ kể một hoạt động mà mình thường làm trong phòng ngủ. Được chưa? Các bạn có thể kể 2 hoạt động. Tôi luôn luôn do my homework in the bedroom. In the bedroom. I always do the homework in the bedroom. Tôi luôn luôn làm bài tập ở phòng ngủ. Okay. Yes class, that's finished. Các bạn hãy xem lại video thật nhiều lần và ôn bài cho thật tốt nha. Okay, it's time to say goodbye.